năm, những con người này, ngọn lửa nhiệt huyết trong họ chưa bao giờ nguội lạnh. Bao nhiêu khó khăn thách thức nhưng chưa bao giờ lùi bước. Kiến tạo nên những thành tựu mới vô cùng vẻ vang. Để cùng viết nên câu chuyện tự hào mang tên EBS. EBS, hành trình ánh sáng. Năm 1997, nhà máy điện Phú Mỹ, nhà máy tua bin khí lớn nhất, hiện đại nhất Việt Nam được hoàn thành, đưa vào khai thác thương mại. Đến năm 2005, Phú Mỹ trở thành trung tâm điện lực lớn nhất của cả nước, giữ vai trò vô cùng quan trọng trong hệ thống điện quốc gia. Với trọng trách lớn lao như thế, những người thợ sửa chữa của Phú Mỹ đã trưởng thành rất nhanh và đã làm chủ hoàn toàn kỹ thuật sửa chữa bảo dưỡng nhà máy điện chạy khí công suất lớn. Năm 2013, Tổng công ty phát điện 3 EVN Genco 3 được thành lập trên cơ sở lấy nhiệt điện Phú Mỹ là hạt nhân. Với tổng công suất các nhà máy điện phụ thuộc xấp xỉ 5.940 MW, hàng năm Genco 3 sản xuất hơn 32 tỷ kWh cho ngành điện. Có lẽ đây mới là thử thách lớn nhất đối với những người thợ sửa chữa Phú Mỹ. Giờ đây, họ nỗ lực gấp nhiều lần để làm chủ những kỹ thuật công nghệ sửa chữa bảo dưỡng cho nhà máy điện chạy than với công suất rất lớn mà trước đây họ chưa từng trải nghiệm bao giờ, như Vĩnh Tân 2, 1.244 MW, Mông Dương 1, 1.080 MW. Với mong muốn làm chủ hoàn toàn công nghệ sửa chữa bảo dưỡng các nhà máy điện chạy khí, chạy than công suất lớn, ngày 1 tháng 1 2016, Genco 3 đã cho ra đời thương hiệu EBS. Công ty dịch vụ sửa chữa các nhà máy điện EVN Genco 3 quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao, thực hiện công ty EBS trở thành một đơn vị đoàn kết, năng động và sáng tạo. Nhưng với những người thợ sửa chữa, họ còn có một mong muốn lớn lao hơn. EBS phải là thương hiệu hàng đầu tại Việt Nam. Từ 2 phân xưởng sửa chữa tại nhiệt điện Phú Mỹ, đến nay EBS có 5 phòng nghiệp vụ và 8 phân xưởng sửa chữa trải dài từ Bắc Trung Nam, với hơn 700 cán bộ công nhân viên. Phụ trách sửa chữa bảo dưỡng thường xuyên hơn 7.300 MW, trung bình hàng năm thực hiện trên 12 công trình sửa chữa lớn, có tổng giá trị xấp xỉ 1.100 tỷ đồng. Chia ra kiểm tra cánh nha. Đội ngũ EBS hôm nay đủ bản lĩnh, đủ tự tin để đảm bảo chất lượng sửa chữa cho các loại hình nhà máy điện chạy khí, chạy than công suất lớn. Có EBS thì mới có sớm khắc phục những cái tồn tại, những cái hư hỏng của thiết bị và sớm đưa thiết bị đó vào hoạt động. Cái chất lượng công việc thì là được đưa lên hàng đầu, và trong cái quá trình thực hiện công việc thì cái tinh thần cầu thị của các đồng chí rất là cao. Công tác sửa chữa nó đã góp phần ổn định hoạt động của các nhà máy. Thì qua đó nó cũng chứng minh được cái tay nghề, cái năng lực, cái kinh nghiệm của lực lượng sửa chữa EBS. Phát triển công nghệ. Qua 5 năm, EBS đã liên tục nghiên cứu, cập nhật, phát triển các cái công nghệ mới, từ là cái phương pháp là kiểm tra đánh giá lò hơi, dùng flycam, drone bay, rồi phương pháp làm mát nhanh, tua bin Vĩnh Tân 2, rồi là cái đơn vị đi đầu trong cái việc triển khai các cái giải pháp nâng cao độ tin cậy của Vĩnh Tân 2. Cũng tại nhà máy điện Vĩnh Tân 2, EBS đã 2 lần thực hiện thành công đài tu tổ máy phát điện lớn nhất Việt Nam 622 MW. Thành quả quan trọng này đã giúp EBS thắng được gói thầu đài tu tua bin máy phát 622 MW tại nhiệt điện Duyên Hải 1 vào tháng 10 năm 2020 vừa qua. Hơn thế nữa,
đội ngũ chuyên gia của EBS đã hoàn toàn làm chủ được công nghệ cân bằng động tốc độ cao cho các loại tuabin máy phát công suất lớn. Đối với công tác gia công phục hồi thì là trong 5 năm qua đã xây dựng được một lực lượng gia công chuyên nghiệp. Đặc biệt, trong năm 2020, trước những diễn biến phức tạp do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, EBS đã phải đối mặt với khó khăn rất lớn, vừa chống dịch vừa đảm bảo chất lượng sửa chữa. Ngay lập tức, nhiều giải pháp khẩn cấp đã được EBS áp dụng như cắm trại tập trung cho đội sửa chữa tại các nhà máy điện, phối hợp từ xa với các chuyên gia nhà chế tạo trong các công trình sửa chữa lớn. Những nỗ lực này giúp EBS đảm bảo được chất lượng sửa chữa và hoàn thành nhiệm vụ mà Genco3 giao. Phát triển thị trường. Chân thành chia sẻ, tận tâm phục sự. Quay lại đẩy cho anh 5 vạch nữa. Bằng khí chất này, EBS đã phụng sự cho nhiều khách hàng từ Bắc tới Nam và đạt được kết quả ngoài mong đợi. Mức doanh thu từ thị trường ngoài Genco3 trung bình hàng năm trên 40 tỷ và riêng năm 2020 thì doanh số trên 100 tỷ đồng. Hợp tác quốc tế. Cùng trong 5 năm, EBS đã phát triển hợp tác với nhiều đối tác lớn, nâng cao vị thế thương hiệu, đảm bảo chất lượng sửa chữa, nghiên cứu phát triển công nghệ và phát triển thị trường. Trong năm qua, EBS cũng đã hợp tác với một số đối tác lớn, ví dụ như là GE, MHBS, ADA. Định hướng trong tương lai thì EBS sẽ phát triển là một cái trung tâm phát triển cái công nghệ sửa chữa các nhà máy điện ở Việt Nam. Mong dương xa mấy cũng gần, tấm lòng Phú Mỹ, ân tình Vĩnh Tân. Yêu người yêu cả tuabin, dân đời ngọn lửa, niềm tin vững bền. Trong 5 năm qua, công ty EBS đã kế thừa và phát triển các cái nền tảng văn hóa đặc sắc được kiến tạo từ các cái thế hệ lãnh đạo đi trước. Cán bộ, công nhân viên của công ty EBS thì đã làm việc rất là tận tâm, luôn luôn sáng tạo, phấn đấu không mệt mỏi, vượt qua mọi khó khăn thử thách. Và đến bây giờ thì mỗi cán bộ công nhân viên của công ty đều là đại sứ thương hiệu, rất tự hào làm việc cho EBS và không ngừng khát vọng vươn cao. Vai trò chuyển giao công nghệ, sở hữu các công nghệ mới trên thế giới, đây là một việc rất là khó. EBS cần tập trung đẩy mạnh cái công tác đào tạo phát triển nguồn nhân lực và mở rộng cái chuỗi cung ứng các nguồn nhân lực, đặc biệt là dịch vụ chuyên gia, đẩy mạnh cái phát triển thị trường ngoài Genco3 để cung ứng các cái dịch vụ kỹ thuật cao hơn và đặc biệt là chào giá các O&M để thúc đẩy EBS mong muốn sẽ sớm được ngày ra chúng ta xác nhận ra biển lớn. Trong chiến lược phát triển, EBS xác định sẽ trở thành nhà cung cấp dịch vụ vận hành sửa chữa nhà máy điện hàng đầu ở Việt Nam và khu vực ASEAN. EBS đẩy mạnh công tác nghiên cứu phát triển và ứng dụng các công nghệ tiên tiến của thế giới nhằm nâng cao năng lực sửa chữa, tập trung vào các lĩnh vực sau: giải pháp công nghệ RCM, giải pháp CFD tối ưu hiệu suất công suất lò hơi, giải pháp Big Data với chương trình RMS, giải pháp nâng cấp cải thiện hiệu suất, kéo dài tuổi thọ của hệ thống thiết bị, phát triển kỹ thuật sửa chữa nhà máy điện chạy khí hóa lỏng và năng lượng tái tạo, phát triển công nghệ gia công phục hồi với những dòng sản phẩm đặc thù của EBS, ứng dụng kỹ thuật công nghệ trong các công tác quản trị, thực hiện các giải pháp tối ưu nguồn nhân lực, nâng cao năng suất của người lao động, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho con người và thiết bị. Cán bộ công nhân viên công ty sẽ tiếp tục không ngừng phấn đấu, nâng cao các giá trị cốt lõi về chuyên môn, nguồn lực, nghiên cứu ứng dụng công nghệ đặc thù để thích ứng kịp thời với nhu cầu phát triển của công ty trong thời gian tới.
nhằm hoàn thành tốt nhiệm vụ mà tập đoàn tổng công ty giao. Hậu phương vững mạnh, tiên tiến phát triển, dựng xây EVS càng ngày càng đẹp tươi. Tự hào vì cùng một khát khao, tự hào vì màu áo chúng ta, tự hào vì niềm tin bền vững. Tháp ánh sáng qua bao nhà máy, cất tiếng hát vang xa nụ cười. Vì dòng tiền thân yêu ta mãi luôn vững thi. Bước tiếp bước vươn xa biển lớn, nối tiếp nối giấc mơ tình người.